Xin chào các bạn, mình là Ska. Hôm nay mình xin chia sẻ các bạn hình ảnh về chiếc máy khoan động lực Bosch GSB 500RE cùng với cái hộp 100 món ở trên Lazada. Mình sẽ mở cái hộp này. Trong hộp thì sẽ có rất là những siêu hỏa hành, máy khoan động lực Bosch và 100 món phụ kiện kèm theo. Ở đây có một chiếc cơ lê, một cái thanh đo thăng bằng, một cái búa, cái mũi ốc. Ở đây chúng ta có 4 mũi khoan gỗ, 5 mũi khoan bê tông, 5 mũi khoan sắt. Đây là các đầu bắt vít. Đây là cái khớp nối để bắt vít. Rồi chúng ta sẽ bắt vào máy khoan. Đây có một thước kẻ 3 mét, một dao giấy. Trong cái hộp này đây, và các cái cờ lê và các cái đầu vít tích kê. Mang tính là 100 món nhưng mà thực ra ở đây thì chỉ có hơn một nửa là đầu vít tích kê rồi. Chúng ta sẽ trở lại với nhân vật chính của ngày hôm nay, đó là máy khoan động lực Bosch. Ở trên máy có ghi các thông số kỹ thuật là sử dụng điện áp 220 đến 230V, công suất tối đa là 500W, tốc độ tối đa là 2.600 vt/phút, phạm vi mâm kẹp tối đa là 10 mm. Máy sử dụng công tắc điện tử, cho phép điều chỉnh tốc độ của máy tùy theo độ ăn sâu của công tắc. Ngoài ra ở đây có một cái nút giữ để giữ hợp tránh bạn mỏi tay thì các bạn sẽ ấn nút này, nó sẽ giữ luôn nút công tắc và tốc độ tối đa. Đây là công tắc đảo chiều. Cái nút thay đổi cái chế độ khoan giữa khoan bê tông tường và khoan sắt và khoan bê tông. Mâm kẹp có độ ngàm tối đa là 1 cm. Cái khả năng mà trơn tru của nó thì khá là tốt, và không phải sử dụng, ít khi phải sử dụng với cái cầm trợ lực này, cái vặn trợ lực này. Không như các cái đầu khoan của Trung Quốc khác thì các khoan của Trung Quốc thì nó rất chỉ là cứng, bị kẹt. Đầu khoan này tương đối là nhỏ. Để chứng minh cái sự trơn tru nó, mình sẽ cảm nhận thử các bạn xem. Một chế độ không luôn, các bạn chỉ cần đấy là các bạn chặt rồi. Nếu các bạn chặt hơn nữa thì sử dụng cái tay trợ lực đây. Đó, chắc chắn luôn. Tôi muốn ra ngồi chịu như này. Này là đầu vít, ở trong này nó có 5 châm này, các bạn chỉ thả đầu vít vô là nó hút chặt. Đó. Các bạn có thể thay đổi đầu vít ở đây, có một hàng đây từ dẹt cho đến lục giác là có hết. Ngoài ra cũng có thể thay thế bằng đây vặn ốc
tránh vặn thủ công. Để vặn ốc thì các bạn phải kết nối qua một cái đầu trung gian đây nữa. Đấy. Xong các bạn tùy theo kích thước cái phi bao nhiêu mà các bạn sẽ có ốc bao nhiêu và nó sẽ gắn vô. Lưu ý rằng do tốc độ máy cũng khá mạnh cho nên các bạn nên ấm từ từ thôi, nó sẽ bay ốc luôn. Sau một thời gian sử dụng mình nhận xét như sau. Máy tương đối là máy tốt, chính hãng mà, nhưng mà phụ kiện kèm theo thì có một số vấn đề là mũi khoan bê tông chưa xài đã cong, mới rút ra cắm vào máy đã thấy phát hiện ra mũi khoan bản chất mới mang về đã cong rồi, không xài được mũi này. Còn các mũi còn lại thì khi gắn vào tường khoan thì tường mềm thì khoan tốt, nhưng mà tường tới gặp bê tông mà thôi thì thua. Khoan gỗ cũng được, khoan gỗ cũng tốt. Mấy khoan vít vít không được cứng như là nếu mà chúng ta mua riêng. Đây mình khoan mình bắt vít và chưa tới chục con vít đâu mà nó đã trượt và nó đã bị mẻ rồi. Da dọc giấy thì cái lưỡi mỏng, không có lưỡi thay thế. Nói chung là các phụ kiện kèm theo đây thì như là cho có để vậy thôi, chứ còn nếu mà muốn tốt thì các bạn có thể mua ngoài. Mà theo mình nghĩ thì cái giá 1 triệu thì chấp nhận được, lâu lâu chúng ta mới xài mà. Với nhu cầu gia đình chúng ta thì đâu phải khi nào chúng ta cũng làm nhiều đâu mà nó hỏng ngay, lâu lâu xài. Còn máy thì tốt, mình chạy thì nói chung là cái cổ cóp này, nó hơi bị tóe lửa. Không biết sau này nếu mà sử dụng nhiều thì nó trơn cổ cóp thì nó không bị tóe lửa nữa không. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.